Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Khi xem thể thao ngoài sự cuồng nhiệt, đôi lúc chúng ta sẽ nhìn thấy những sai lầm, những tình huống hại não, những pha xử lý nằm ngoài sự hiểu biết chúng ta. Và chính điều đó giúp chúng ta thưởng thức trọn vẹn hơn môn thể thao yêu thích. Trong video hôm nay, Thế giới hôm nay sẽ cho các bạn thấy một khía cạnh khác. Cùng khám phá video camera vô tình quay lại, những hành động đẹp khó tin xảy ra trong thể thao nhé. Đấu boxing. Trong boxing, mọi trận đấu đều khó khăn. Chỉ có người bị dính đòn nhiều và người bị dính đòn ít. Nhưng trong tình huống này, kết thúc trận đấu với chiến thắng. Thay vì ăn mừng chiến thắng, người võ sĩ này đã quỳ xuống, xin lỗi đối thủ của mình và dành nhiều thời gian để an ủi đối phương. Cú sút cuối cùng. Một cầu thủ bóng đá trẻ người Mexico không may bị sát hại. Trong ngày tang lễ, những người bạn và đồng nghiệp đã sắp đặt cho anh cú sút cuối cùng. Họ đã sắp xếp quan tài anh ấy ở một vị trí như thể đang thi đấu trên sân và ghi bàn. Sau đó, họ ôm lấy quan tài như ôm người đồng đội của mình mừng chiến thắng. Nhưng dần về sau, tất cả đều là những giọt nước mắt cùng với tiếng khóc nức nở. Solano. Sau khi Xavi Alonso của Zaragoza bị chấn thương, bóng được chuyển đến cho Solano với cơ hội ghi bàn rất cao. Thế nhưng anh đã chọn đưa bóng ra khỏi sân thay vì ghi bàn. Và dù đội anh đang bị thua 2 quả, anh đã đi đến xem tình hình sức khỏe cầu thủ đội bạn. Hành động đẹp của Solano ngay lập tức nhận được những tràng pháo tay tán thưởng của người hâm mộ trên sân. Mike Bantanco. Mike Bantanco là võ sĩ nghiệp dư Philippines. Trong trận đấu với võ sĩ Jeremy Rasner, Mike áp đảo, tung hàng loạt đòn tấn công khiến Jeremy chỉ biết ôm mặt chịu trận. Trận đấu có thể dễ dàng kết thúc với chiến thắng knockout cho Mike. Tuy nhiên, anh đã chọn thua cuộc vì lòng tử tế và coi trọng cuộc sống con người, hơn là một chiến thắng ở giải nghiệp dư. Basim và Tamberi là hai vận động viên nhảy cao đại diện cho hai quốc gia khác nhau, nhưng giữa họ lại tồn tại một tình bạn rất đặc biệt. Tại chung kết Olympic Tokyo 2020, hai người cùng dừng bước ở mức xa 2m37. Trọng tài đã hỏi cả hai sẽ nhảy tiếp để phân định thắng thua, nhưng dường như với họ điều đó không cần thiết. Và lần đầu tiên sau 109 năm, huy chương vàng của một kỳ Olympic được trao cho hai vận động viên ở cùng một nội dung. Cả Basim và Tamberi đã không ngừng khóc vì chiến thắng và vì tình bạn của họ. Zinchenko. Không một ai mong muốn chiến tranh nổ ra trên chính quê hương của mình, và Zinchenko cũng thế. Tại vòng 27 giải Ngoại hạng Anh 2021-2022, Zinchenko và một cầu thủ đồng hương đã nhận được sự cổ vũ động viên từ khán giả trên sân trong bối cảnh Ukraine đang bị Nga tấn công. Không những vậy, các cầu thủ hai đội bóng Everton và Man City đều mặc áo mang thông điệp phản đối chiến tranh. Điều này cho thấy Zinchenko không đơn độc và giọt nước mắt của anh đã nói lên tất cả. Penalty. Video trong trận FC Bocholt gặp Bamberg ở giải đấu của Đức. Thay vì tận dụng cơ hội để đội bóng của mình có được quả phạt đền, Timo Munoz lại thành thật phân bua rằng không ai phạm lỗi với mình và cứu đội bạn một bàn thua. Djokovic. Djokovic không chỉ là vận động viên quần vợt nổi tiếng bởi tài năng, mà còn ở cách ứng xử nhân văn của anh. Trong tình huống trời mưa, khi cậu bé nhặt bóng cầm dù che cho Djokovic, ngôi sao này đã thân thiện mời cậu bé cùng ngồi tránh mưa, đưa vợt cho cậu xem, mời uống nước và trò chuyện vui vẻ.
16. Ghi bàn hockey. Thay vì phải kịch liệt đối đầu giữa tấn công và phòng thủ, hai cầu thủ hockey đã có màn xin vé trở về tuổi thơ khi chơi trò kéo búa bao để quyết định thắng thua, khiến người xem không khỏi ngưỡng mộ vì độ đáng yêu của cả hai. Mười 15. Vận động viên trượt băng. Trong lễ trao huy chương tại giải vô địch Autumn Classic International 2019, người xem khắp nơi trên thế giới đã hết lời khen ngợi sự tử tế trong thể thao đến từ vận động viên người Canada Keegan Messing khi anh Dương Quốc Kỳ giúp vận động viên Nhật Bản, người giành được vị trí quán quân, thực hiện nghi lễ trao cờ một cách trang trọng và tự hào nhất. Mười 14. Dick Hoyt. Dick Hoyt được tôn vinh là một người cha vĩ đại nhất khi biến mình thành đôi chân giúp con trai bại não trở thành vận động viên. Bằng cách cùng con tham gia hơn 1.000 cuộc đua trên khắp thế giới với các hình thức như bơi với một dây kéo chiếc thuyền chở con tham gia môn đạp xe, đẩy xe lăn để tham gia chạy bộ. Câu chuyện của cha con Dick đã chứng minh rằng những điều không thể khi cố gắng hết sức sẽ trở thành có thể. Mười 13. Neymar. Tự nhiên đang thi đấu, trọng tài lại giơ ra thẻ vàng, làm Neymar được dịp hú hồn tưởng mình bị phạt. Ai dè trọng tài chỉ đang dàn cảnh để chụp ảnh selfie. Dù bị troll, nhưng Neymar sau khi phát hiện sự việc lại rất thản nhiên, thậm chí còn vui vẻ phối hợp để trọng tài có những bức ảnh đẹp hơn. Phong cách ngôi sao lớn là đây đúng không các bạn? Mười 12. Simon Chabrot. Khi Kip Kemoy kiệt sức trước vạch đích, trong khi các vận động viên khác tranh thủ về đích, thì Simon Chabrot đã cho thấy tinh thần thể thao quan trọng hơn chiến thắng. Thay vì tiếp tục chạy và có huy chương, anh ta đã dừng lại, cố dìu Kip Kemoy cùng nhau về đích. Dù không chiến thắng, nhưng anh ấy đã là nhà vô địch trong lòng người hâm mộ. Trying to be your... Oh, that's the Simon Chabrot, I think. Kip Kemoy should just go, of course, and help They should please just rush there. They should just rush there. It's Chabrot. 11. Christian Pulisic. Khi nhìn thấy đứa trẻ bị đưa ra sân, Christian Pulisic đã tạm dừng cuộc phỏng vấn để nói chuyện với cảnh sát, sau đó tạo dáng chụp ảnh với fan trẻ của mình. Hành động của ngôi sao bóng đá Hoa Kỳ đã nhận được mưa lời khen từ người hâm mộ. Mười. Aleister Brownlee. Người ta nói một giọt máu đào hơn ao nước lã. Chính vì lẽ đó mà vận động viên người Anh Aleister Brownlee đã không chút đắn đo khi quyết định bỏ qua cơ hội giành huy chương vàng của mình để dìu cậu em trai ruột cùng về đích ở nội dung chạy 10 km tại giải vô địch thế giới 3 môn phối hợp. And Aleister Brownlee would help the younger of the Brownlees in, push him across the line. It would be Johnny second, Aleister... 9. Justin Gatlin. Justin Gatlin luôn mơ ước một lần đánh bại thần gió Usain Bolt vào năm 2017. Trong lần đua cuối cùng của Usain Bolt, Gatlin đã làm được điều này khi về đích nhanh hơn Bolt chỉ 0,03 giây. Tuy nhiên, hành động của anh mới làm người xem nể phục. Justin Gatlin đã cúi đầu trước huyền thoại Usain Bolt với thông điệp mà Gatlin đưa ra là: tôi thắng nhưng không phục anh vì những gì đã làm. Tám. Cậu bé xem bóng chày. Được tặng một quả bóng chày, cô gái kế bên muốn xin, nhưng cậu bé đã nhanh chóng rời đi và đem quả bóng chày tặng cho một fan nhí khác. Cậu bé thật sáng suốt các bạn nhỉ? Bảy. Trọng tài. Cao thủ không bằng tranh thủ, thế nên nhân lúc hai đội làm thủ tục trước trận đấu, nam trọng tài biên đã có hành động khiến mọi người vỡ òa khi cầu hôn nữ đồng nghiệp ngay trên sân cỏ. Câu chuyện kết thúc với một màn happy ending khiến bao người ngưỡng mộ. Sáu. Dmytro Keda. Cậu bé 12 tuổi Dmytro Keda đã được cho vào sân để ghi bàn ấn định chiến thắng cho Shakhtar Donetsk trong trận đấu từ thiện trước Lechia Dansk của Ba Lan. Điều này đã an ủi phần nào cho sự khốn khổ của cậu khi gia đình Keda phải chạy nạn khỏi Ukraine, nơi Nga đang bắn hàng tấn tên lửa vào vùng quê của cậu.
Và một điều đau xót hơn, cha cậu đã mất trong cuộc chạy trốn tìm sự sống này. Năm, Eriksen. Trận mở màn Euro 2020 giữa Đan Mạch và Phần Lan. Không chỉ các cầu thủ trên sân, mà ngay cả cổ động viên cũng đã chìm vào những khoảnh khắc lo lắng khi nhìn thấy Christian Eriksen bất ngờ ngã gục trên sân bóng. Các đồng đội của Eriksen đã nhanh chóng tạo thành hàng rào bảo vệ xung quanh nhằm giúp các nhân viên y tế tập trung cấp cứu và bảo vệ quyền riêng tư của Eriksen. Bốn, sút penalty. Sau một tình huống, trọng tài cho rằng cầu thủ của Torres đã phạm lỗi với tiền đạo Vittorio Esposito trong vòng cấm. Dù vậy, bản thân Vittorio cũng đã không làm fan hâm mộ thất vọng vì sự trung thực của mình khi cho rằng hậu vệ của đội khách không phạm lỗi, nên anh đã quyết định sút bóng ra ngoài, từ chối cơ hội ghi bàn. Ba, Sergio Garrido. Trong cuộc tranh huy chương vàng bộ môn bắn cung giữa Sergio Garrido với Claudio Alves. Ở lượt bắn thứ hai, Claudio Alves gặp sự cố nên không thể hoàn thành lượt bắn của mình. Thay vì lợi dụng cơ hội để có thể bỏ xa đối thủ và giành ngôi vô địch, Sergio Garrido lại bỏ qua một lượt bắn để cuộc chơi công bằng hơn. Một, đấu vật. Màn đấu vật của hai nữ vận động viên trong đoạn video nó lạ lắm các bạn à. Thay vì mặc trang phục gọn gàng, họ lại diện váy như đi dự tiệc. Không những thế, chiêu mỹ nhân kế cũng được đưa vào trận đấu kỳ lạ đến khó tin. What? He's what? Go ahead. Referee Brian Stifler. Yeah. Hành động đẹp nào trong thể thao làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment cho Thế giới hôm nay cùng mọi người biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.